Vương gia, Vân Ca Nhi, đây là vì sao? Muội muội tốt của ta. Vân Miểu Miểu, để tỷ tỷ nói cho muội biết rốt cuộc là vì sao. Miểu Miểu, không phải đã nói là Duệ vương gia, muội ở bên ngoài đợi ta sao? Ở đây dơ bẩn thế này sẽ làm bẩn giày của muội. Vương gia, Miểu Miểu muốn cùng muội muội ôn chuyện cũ. Được, được, vậy ta đợi muội ở ngoài cửa. Phu quân, muội muội tốt của ta, bây giờ muội vẫn chưa hiểu sao? Người vương gia yêu trong lòng vẫn luôn là ta. Muội bất quá chỉ chiếm một thân phận đích nữ mà thôi. Để ngăn cản muội gả cho thái tử, ta mới tốt bụng nhường vương gia cho muội. Hiện giờ thái tử trúng độc sắp ngỏm, thái tử tương lai của đại hạ vương triều này chỉ có thể là vương gia của chúng ta. Muội cũng không còn giá trị lợi dụng nữa rồi. Muội cứ yên tâm mà ngỏm đi. Vân Miểu Miểu, ngươi dám hạ độc thái tử Đông Cung, ngươi sao dám làm vậy? Ngươi không nói ta cũng quên mất. Ta đã dùng thân phận của ngươi để đưa bánh ngọt cho thái tử, cho nên trong mắt mọi người, người hạ độc thái tử chính là người đó. Vân Miểu Miểu, chuyện này vương gia có biết không? Đây là do vương gia dạy ta. Còn nữa, ta đang mang cốt nhục của vương gia. Muội cứ yên tâm mà đi đi. Thái tử phi tương lai của đại hạ vương triều này, vương hậu đều chỉ có thể là ta. Đụng vào cô ta làm gì? Tay cũng giờ hết rồi. Muội muội, hời cho hai anh em chúng ta rồi. Vương gia, chúng ta đi thôi. Xử lý bọn họ đi, làm sạch sẽ một chút. Ta đây là Xuyên không rồi? Nhị tiểu thư phủ thừa tướng Thánh Long Đế quốc, cùng tên cùng họ với ta, đều tên là Vân Ca Nhi. Vì để không phải bị thay thế xuất giá, nàng đã mang theo nha hoàn của mình trốn khỏi phủ thừa tướng. Trước khi ra khỏi phủ lại bị trúng độc mà ngỏm. Thân thế này cũng quá thê thảm rồi. Giờ ta đã đến đây, nhất định sẽ khiến những kẻ đã làm hại cô phải trả giá. Tiểu thư, cô cuối cùng cũng tỉnh rồi. Cô làm tôi sợ quá. Minh Nguyệt, cô không sao chứ? Bây giờ cảm thấy thế nào? Ta không sao. Đây là đâu? Chúng ta vừa trốn ra ngoài, cô liền nôn ra máu, nôn ra cả đất. Sau đó ta liền nhanh chóng tìm một quán trọ để cô nghỉ ngơi, còn mời cả y sư nữa. Y sư nói cô trúng độc, may mà độc tính yếu, giải độc xong là cô sẽ khỏi. Ta không sao, nghỉ ngơi thêm chút nữa là khỏi. Ngươi chuẩn bị một chút, ngày mai chúng ta sẽ xuất thành. Tiểu thư, chúng ta thật sự phải rời khỏi thừa tướng phủ sao? Đương nhiên. Chẳng lẽ thay Vân Miểu Miểu gả cho tên bệnh tật Minh Vương kia sao? Lão phụ thân kia còn muốn ta trộm bí mật gì nữa? Ta đường đường là nhị tiểu thư của thừa tướng phủ, sống thật uất ức, làm sao có thể quay lại nhảy vào hố lửa được chứ? Hơn nữa ta có y thuật trong người, ta còn muốn hành y cứu đời, tích thiện hành đức. Nữ y sư đệ nhất của Thánh Long Đế quốc chúng ta, lưu danh sử sách. Tiểu thư, khi nào người học được y thuật vậy? Sao ta không biết? Cái này ngươi đừng quản nhiều, dù sao ngươi cứ biết y thuật của ta rất lợi hại là được. Vâng tiểu thư. Nhưng mà tiểu thư, lộ phí trong tay chúng ta đã không còn nhiều nữa rồi, về sau chúng ta sống như thế nào đây? Cái vòng tay này ngươi đem đến tiệm cầm đồ đổi lấy chút bạc, đủ cho chúng ta dùng một thời gian. Đại gia khuê tú thì có gì hay? Ta muốn làm thì phải làm nữ y sư đời này. Hành y tế thế, đi đâu mới có thể hành y tế thế đây? Ngươi là ai? Đừng nói chuyện, hắn trùng hợp hoan tán, ta sẽ không xui xẻo như vậy chứ. Thôi,
Ngươi và bọn họ là một lũ. Mặc Vũ, ngươi có ý gì? Ta đã cứu ngươi. Ngươi đây là muốn ân đền oán trả sao? Cứu bằng thân thể, kẻ muốn bò lên giường bổn vương nhiều lắm. Chẳng phải là muốn ta cưới ngươi sao? Ngươi, ta là nam nhân đầu tiên của ngươi, liên quan gì đến ngươi? Muốn ta cưới ngươi cũng không phải là không được. Ai cần ngươi chịu trách nhiệm? Vừa rồi nên để ngươi chúng độc ngỏm tại chỗ. Đây là phòng của ta, muốn đi cũng không nên là ta đi. Nếu muốn đi cũng là ngươi đi. Cút ra khỏi phòng của ta. Dám dùng thái độ này nói chuyện với ta. Ngươi là người đầu tiên, tốt lắm, đã lên giường của ta thì sau này chính là nữ nhân của ta. Ngươi muốn cưới ta sao? Không thể cưới. Hay là ngươi đã lấy chồng rồi? Trên thế gian này không có người nào mà ta không có được. Ngươi, hay là ngươi là kỹ nữ? Ngươi đang nói bậy bạ gì đó, tin hay không ta một kim đâm ngươi mất mạng. Cũng vậy thôi. Mới nãy cô biểu hiện thậm chí còn không bằng kỹ nữ Thanh Lâu. Đồ lưu manh. Không muốn gả cũng không sao, nhưng mà ngươi trước khi vượt quá giới hạn đã làm chuyện nam nữ, sau này ngươi còn gả đi được nữa sao? Tên nam nhân thối tha này tuy độc miệng nhưng nói cũng không phải là không có lý. Ta có thể thành thân với ngươi. Vừa hay phụ thân ta đang ép ta xuất giá, nhưng ta có 3 điều kiện. Cô nói nghe thử. Thứ nhất, chúng ta chỉ kết hôn 1 năm. 1 năm sau chúng ta sẽ hòa ly. Trong khoảng thời gian này ngươi không được động tâm tư với ta. Thứ hai, trước khi hòa ly ngươi không được cưới bất kỳ thiếp nào. Ta không thích cùng nữ nhân khác giao du mưu mô. Thứ ba, cái thứ ba này ta vẫn chưa nghĩ ra, đến lúc đó ta sẽ nói cho ngươi biết. Được, ta đồng ý. Vậy vương phi cứ ở đây chờ bổn vương vài ngày. Tiểu thư, cô không sao chứ? Tôi mới rời đi có một chút, sao cô lại thành ra thế này? Sự đã đến thế này cũng chỉ đành như vậy. Tiểu thư, chẳng lẽ cô thật sự muốn gả cho tên La Lịch Bất Minh sao? Gả cho hắn còn hơn gả cho tên bệnh tật Minh Vương kia. Thành Phong, nữ nhân ở quán trọ đó, điều tra kỹ càng cho ta. Không những thế sau này ta sẽ đến nghênh đón vương gia. Thành Phong, ngài ở triều đình hô phong hoán vũ, Minh Vương điện trên giang hồ càng là danh chấn thiên hạ, thân phận cao quý như vậy sao có thể tùy tiện nghênh đón một nữ tử bình dân chứ? Huống hồ ngài và thừa tướng phủ đã có hôn ước rồi. Vậy không ổn lắm. Có gì không ổn? Một thừa tướng nhỏ bé còn có thể uy hiếp ta sao? Việc Vân thừa tướng biển thủ quân lương mau chóng điều tra. Vâng. Khoan đã, công tử, chúng ta có phải đi nhầm chỗ rồi không? Không hề. Chẳng lẽ ngươi làm việc cho Minh Vương? Ta chính là Minh Vương. Cái này, vương gia, chúng ta thế này không được. Chúng ta không thể thành thân. Vương phi, thiên hạ đều nói Minh Vương tuy yếu nhưng cũng xử người không chớp mắt. Nếu ngươi bây giờ mà đi, ta ra tay không nương nhẹ đâu, thì đừng trách bổn vương không nhắc nhở ngươi. Lại trời đất, sao số phận con cuối cùng lại lọt vào Minh Vương phủ này chứ? Uổng công chạy trốn. Chuyện là, vương gia, tôi chỉ là một đứa mồ côi, không xứng với ngài. Vân Thành có biết bao nhiêu khuê nữ danh giá, ai ai cũng xứng để ngài chọn lựa. Hay là ngài hãy để tôi đi. Bổn vương đã hứa sẽ cưới nàng, sao có thể nuốt lời chứ? Hay là nàng nghĩ gả cho bổn vương nàng rất uất ức? Không, được gả cho vương gia là vinh hạnh của tôi, cũng không uất ức chút nào. Vậy thì tốt, vậy thì từ giờ trở đi hãy ở lại trong phủ, chuẩn bị thành hôn thôi. Chạy trốn làm gì? Tự mình bước vào hang sói rồi. Vương gia, tên phạm nhân tham ô quân lương hiện đang bị giam giữ ở nhà củi, mang lên đây. Vâng. Vân Thành có biết bao nhiêu khuê nữ danh giá, hắn ta không cần lại cứ phải. Minh Vương này đang tính toán gì đây? Tiểu thư, tôi vừa thấy một người toàn thân đầy thương tích bị lôi đến thư phòng của vương gia, thật đáng sợ. Ai cũng nói Minh Vương độc ác, lấy mạng người như cắt cỏ. Ngục ti mà hắn ta quản lý, thủ đoạn lại càng tàn nhẫn vô cùng. Ta muốn xem thử có phải thật sự như lời đồn đại hay không. Vương gia, chuyện quân lương không liên quan đến tôi, ngài chắc là bắt nhầm người rồi. Còn giả ngu,
Nếu ngươi còn không nói, bổn vương có rất nhiều cách khiến người sống không bằng ngỏm. Vương gia, chẳng lẽ ngài muốn dùng hình bức cung sao? Còn giả ngu, tay và lưỡi giữ lại cho ta. Chặt chân hắn ta cho ta. Dừng tay. Sao cô lại đến đây? Luật pháp của Thánh Long Đế quốc nghiêm cấm bức cung. Vương gia đây là muốn dẫn đầu vi phạm sao? Cô đang dạy ta làm việc. Vương gia thân phận tôn quý, đương nhiên là dám vi phạm pháp lệnh. Nhưng vạn vật đều có linh hồn, hắn ta cũng là một người sống sờ sờ. Tôi với tư cách là một y sư, tuyệt đối không thể trơ mắt nhìn ngài giày vò hắn ta đến mất mạng. Kính xin vương gia đổi một cách thẩm vấn khác. Cô có biết hắn ta phạm phải tội ngỏm? Dù là tội gì, đều có pháp luật phán quyết. Vương gia cũng có thể tùy ý hại mạng người sao? Cô đi, ngỏm đi. Vương gia, ngài không sao chứ? Tôi muốn xem vết thương của ngài. Yên tâm, sẽ không sao đâu. Ngươi làm gì vậy? Ngài chịu đựng một chút, tôi sẽ hút độc ra cho ngài. Cái miệng của ngươi được tính là thầy thuốc gì chứ? Còn dùng cách giải độc ngu ngốc này nữa sao? Nếu không phải túi kim của ta bị mất, ta mới không dùng cách ngu ngốc này. Túi kim này vẫn là sư phụ của ta, để lại cho ta. Vương gia, vừa rồi phạm nhân đã khai hết mọi chuyện rồi. Đã khai hết ra chưa? Đã khai hết rồi. Trả đi. Vâng. Ngươi đã thấy chưa? Nếu bản vương không tàn nhẫn thì đã mất mạng trong tay kẻ thù từ lâu rồi. Minh Vương xử người không chớp mắt, quả là Diêm La Vương. Ở lại vương phủ thêm một ngày đều vô cùng nguy hiểm, phải nhanh chóng nghĩ cách trốn thoát mới được. Vương gia, bằng chứng Vân thừa tướng tham ô quân lương có cần trình lên hoàng thượng không? Vân gia đi săn bắn vẫn chưa về. Việc này trước mắt không cần gấp. Hiện tại việc quan trọng nhất là hôn sự. Nhưng mà ngài và Vân gia đại tiểu thư đã đính hôn. Nếu lúc này đổi ý e là Thái hậu bên đó. Thái hậu bên đó, ta đã nghĩ kỹ cách ứng phó rồi. Thân phận của Vương phi đã điều tra rõ chưa? Thuộc hạ vẫn chưa điều tra rõ. Việc này trước tiên giao cho Minh Vương điện đi. Ta còn việc khác muốn giao cho ngươi. Vâng. Tiểu thư, vừa nghe được một tin, nói rằng sáng mai ngài ấy phải vào cung. Thật sao? Cơ hội đến rồi. Ta tìm vương gia các ngươi có việc. Ngài ấy hiện giờ đang ở đâu? Vương gia nhà chúng tôi hôm nay đã vào cung rồi. Cô nương muốn gặp vương gia phải đợi một lát. Minh Nguyệt, người mau lấy đồ ra. Cái này được không? Chúng ta mới đến 2 ngày. Tất cả mọi người trong vương phủ phần lớn đều chưa gặp chúng ta. Yên tâm đi, không vấn đề gì đâu. Tiểu thư, chúng ta thật sự ra ngoài rồi. Chúng ta đi thay đồ trước. Tiểu thư, bây giờ chúng ta đi đâu? Chúng ta đi thay một bộ đồ trước. Bộ đồ này quá dễ thấy rồi. Mọi người, hôm nay Mặc Tâm Dược Đường chúng ta sẽ tổ chức đại hội văn dược. Nếu có thể trong đại hội lần này giành được giải nhất, tiểu điếm nguyện dâng tặng bảo vật trấn điếm nhân sâm ngàn năm. Nhân sâm ngàn năm, được. Tiểu thư, Mặc Tâm Dược Đường hình như có thi đấu. Đi xem thử. Văn hương đại hội là gì? Văn hương đại hội chính là đem thảo dược nghiền thành bột, đổ vào lư hương. Người tham gia thông qua ngửi lư hương đoán xem có bao nhiêu vị thảo dược. Ai đoán được nhiều nhất mới là người chiến thắng. Thú vị, ta muốn tham gia. Còn nhãi danh, ngươi xem y thư chưa được bao nhiêu quyển đâu. Đến hiệu thuốc của ta đều là thần y của Thánh Long Đế quốc. Ngươi đừng có đến đây quấy rối nữa. Ngươi đừng có khinh người. Y thuật của tiểu thư nhà ta ở toàn bộ Thánh Long Đế quốc cũng là nhất nhì.
Mặc Tâm dược đường chúng ta là hiệu thuốc lớn nhất toàn Vân Thành. Danh y nào mà chưa từng gặp qua. Trưởng quầy, chẳng lẽ ngươi sợ ta thắng rồi lấy đi bảo vật chân quý nhất của ngươi nên không dám cho ta tham gia? Nực cười. Mặc Tâm dược đường ta lại sợ một con nhãi danh như ngươi sao? Kính xin ngài cho phép ta tham gia. Đến lúc đó ta là nói khoác hay là thật sự có bản lĩnh, ngài tự nhiên sẽ rõ. Ta muốn xem thử. Còn nhãi danh nhà ngươi có bản lĩnh gì? Mời. Trưởng quầy, sao bây giờ yêu ma quỷ quái gì cũng có thể tham gia cuộc thi này vậy? Sao lại dẫn theo một nha hoàn vào đây? Trưởng quầy, ngươi đang sỉ nhục chúng ta sao? Hai vị, còn nhãi này tự xưng y thuật của mình ở Thánh Long Đế Quốc không ai sánh bằng. Ta thấy nó khoác lác như vậy nên muốn mời hai vị dạy cho nó một bài học. Xin đừng nói trước quá sớm. Ai thua ai thắng còn chưa biết được. Thật là không biết tự lượng sức mình. Đã nói ra lời ngông cuồng như vậy rồi, tại hạ xin được lĩnh giáo. Mời. Văn dược đại hội bây giờ bắt đầu. Vương gia, không hay rồi, cô nương mà hôm qua người mang về đã lén trốn khỏi phủ rồi. Cái gì? Nàng ta ở đâu? Mặc Tâm dược đường. Cứ tưởng là nhân tài y thuật nào, hóa ra chỉ là một kẻ ngạo mạn tự đại. Trưởng quầy, mời qua đây. Quả nhiên là Chu y sư. Đoán đúng 5 vị thuốc, tại hạ hổ thẹn chỉ đoán ra 4 vị dược liệu. Xem ra hôm nay cây nhân sâm ngàn năm này sẽ thuộc về Chu y sư rồi. Người đoán ra được gì? Ta thấy cô ta một vị thuốc cũng đoán không ra, còn nhóc này lại dám hoành hoang như vậy. Tiểu thư, tôi đoán Chu y sư viết chắc là Hoàng Kỳ Bạch Chuột, Long Quy Linh Trì Đương Quy. 5 vị thuốc này sao người biết? Còn vị thuốc thứ 6 chính là Thiên Ma. Người rốt cuộc là ai? Tâm phục khẩu phục. Giao nhân sâm ngàn năm ra đây. Trưởng quầy, cô ta gian lận. Ngươi nói gì? Đây là thứ ta tìm thấy bên chân cô ta. Nhất định là cô ta lén bỏ thuốc vào thang thuốc. Rõ ràng chỉ có 5 vị thuốc, sao lại dư ra một vị? Nhất định là ngươi gian lận. Ngươi đây là vu oan giá họa. Ta xem ngươi là tới lừa nhân sâm đấy. Tiểu nhị, bắt tên này lại, đưa tới cổng quan. Ta xem ai dám động vào vương phi của bổn vương. Chính là ngươi, muốn đưa vương phi của bổn vương lên quan. Tiểu nhân có mắt mà không thấy Thái Sơn, không biết đây là Minh Vương phi, xin đại nhân tha tội. Tiểu thư, cô đoán không sai, đây chính là 6 vị thuốc. Các ngươi lại dám hãm hại ta, vu cáo vương phi. Phải tội gì? Đều là hắn xúi giục ta. Phương thuốc là hắn đưa đấy. Trưởng quỹ và tiểu nhị hãm hại vương phi, giải vào đại lao. Chu y sư thiếu đức hạnh, tước bỏ danh hiệu y sư. Từ nay về sau không được hành y nữa. Chưa được bổn vương đồng ý mà tự ý ra phủ. Nàng có biết nếu bổn vương không kịp thời tới, hậu quả sẽ nghiêm trọng tới mức nào không? Ta biết sai rồi. Nàng ghét bổn vương đến vậy sao? Không muốn gả cho bổn vương. Ta không có ghét vương gia, ta chỉ là cảm thấy ta không xứng với người. Xứng hay không xứng với bổn vương, bổn vương nói mới là quyết định. Vậy ta hỏi chàng, trước đó 9 vị phu nhân đã mất mạng như thế nào? Bổn vương lấy mạng, vậy người cũng sẽ lấy mạng ta sao? Nếu nàng ngoan ngoãn, bổn vương không lấy mạng nàng. Vương gia, ta rất ngoan đấy, đừng lấy mạng ta được không? Ta đã bẩm thái hậu, 3 ngày sau thành hôn. Ta thật sự phải gả cho Minh Vương rồi. Vương gia, thứ người muốn tìm đã tìm được rồi. Thứ này rất quan trọng với người sao? Bổn vương cũng không biết. Lúc nào nàng trong lòng ta đã không thể thay thế được nữa. Tâm ý của bổn vương nàng có thể hiểu không? Vương phi, uống rượu giao bôi trước đã. Vương gia, chuyện lúc trước người đã hứa với ta còn tính không? Lời bổn vương nói đương nhiên là tính. Đa tạ vương gia thành toàn. Vương gia, người có phải không quen ngủ cùng người khác, hay là ta ngủ dưới đất vậy? Bổn vương rất quen nằm cùng vương phi trên giường.
Yên tâm, bổn vương sẽ không ép nàng đâu. Chẳng lẽ đây là thứ hắn tìm lại cho ta? Ta đến vương phủ cũng đã được một thời gian, vậy mà vẫn còn nơi ta chưa từng đến. Ánh nắng nơi này thật đẹp. Minh Nguyệt, trồng thảo dược ở đây nhất định sẽ mọc rất tốt. Chúng ta trồng chút cam thảo ở đây đi. Vương gia hôm nay ho khan, cam thảo trị cảm mạo hiệu quả nhất. Tiểu thư, cô thật sự quan tâm đến vương gia. Ai quan tâm hắn ta chứ? Vương phi muốn dùng chỗ bản vương luyện võ để trồng thảo dược sao? Ta không biết đây là nơi vương gia luyện võ. Ta sẽ đổi chỗ trồng. Thanh Phong, chỉnh sửa lại chỗ này, cho vương phi trồng thảo dược. Vâng, những gì vương phi muốn, bản vương đều cho nàng. Vương gia, vương phi, thái hậu cho gọi người hồi cung. Nhi thần kính chào thái hậu. Thái hậu bình thân. Xin hỏi thái hậu gọi nhi thần đến có việc gì? Chuyện tốt. Thái hậu, an ninh đến rồi. Quận chúa, an ninh. Ai ra trông con mãi? Quận chúa an ninh. Thái hậu an ninh cũng nhớ người lắm, cũng nhớ Mặc ca ca nữa. Mặc nhi, ai ra biết con và an ninh là thanh mai trúc mã. Thêm vào đó, ai ra cũng có chút tư tâm, nên đã bàn bạc với Tương Dương Vương cả an ninh cho con làm chắc phi. Con thấy thế nào? Thái hậu, chuyện lớn như vậy sao không bàn bạc với con trước? Không phải đã gọi con và Vương phi đến để bàn bạc rồi sao? Thái hậu, nhi thần mới thành thân chưa được bao lâu, sao có thể nạp chắc phi được? Hơn nữa, an ninh quận chúa thân phận tôn quý, sao có thể chịu phận chắc phi? Ai ra cũng không nỡ để an ninh chịu phận chắc phi. Nhưng con và Vương phi đã làm lễ sách phong rồi. Nếu không, với xuất thân của an ninh, làm chính phi mới đáng. Giờ an ninh đã bằng lòng, cũng coi là phúc khí của con. Thái hậu, trong lòng nhi thần chỉ có một người, chỉ nguyện cùng Vương phi sống đến đầu bạc răng long, mong thái hậu thành toàn. Hỗn xược, con là đích tử duy nhất của Thánh Long Đế quốc, cũng là thiên tử tương lai, sao có thể chìm đắm trong nhi nữ tình trường? Ta thấy con bị hồ đồ rồi. Vẫn mong thái hậu thành toàn. Con, thái hậu bớt giận. Vương gia và Vương phi mới thành thân, đang là lúc tình trạng ý thiếp, có chút si mê Vương phi cũng là chuyện thường tình. Cũng mong thái hậu thành toàn. Mặc ca ca từ nhỏ tập văn luyện võ chính là để kế thừa ngai vàng. An ninh tin Mặc ca ca tuyệt đối sẽ không chìm đắm trong nhi nữ tình trường. Vương phi tỷ tỷ, chúng ta đều là nữ nhi. An ninh tin tỷ tỷ cũng hiểu, cả cho một lang quân như ý, quan trọng với chúng ta như thế nào. An ninh từ nhỏ đã ái mộ ca ca, ước nguyện lớn nhất đời này chính là được ở bên cạnh ca ca. Mong Vương phi thành toàn tâm nguyện này của an ninh. An ninh nguyện ý giúp đỡ thượng phi tỷ tỷ chăm sóc Mặc ca ca. Vương phi, ý của ngươi như nào? Quả nhiên lợi hại, vài câu đã đem mũi nhọn nhắm vào. Thân là Vương phi, đương nhiên nên có dung nhân chi lượng. Huống hồ Mặc nhi đăng cơ về sau, Tam cung lục viện tất không thể thiếu. Nếu như ngươi ngay cả một an ninh cũng không dung được, ta thấy ngươi cũng đừng làm Vương phi nữa. Thái hậu, việc này không liên quan đến Vương phi, còn mong thái hậu đừng làm khó Vương phi. Thái hậu, nhi thần cho rằng bên cạnh vương gia không thể chỉ có một mình nhi thần. Việc này do thái hậu làm chủ. Tốt, thật là hiểu chuyện. Truyền ý chỉ của ai ra, ban hôn cho Minh Vương và Vĩnh Lạc quận chúa vào ngày mùng 9 đầu tháng này. Nhi thần tạ ơn thái hậu. Tạ ơn thái hậu. Vương phi, Vương phi, mở cửa ra. Vương phi, vương gia, chàng đi đi, hôm nay thiếp mệt rồi, không muốn gặp chàng. Vương phi, nàng biết mà, bổn vương không muốn cưới an ninh. Vương gia thân phận tôn quý, tam thê tứ thiếp là chuyện thường tình. Vương gia giờ dây dưa với thiếp là cảm thấy thiếp là kẻ nhỏ nhen sao? Vậy thiếp nói rõ cho chàng biết, thiếp đối với việc chàng cưới an ninh quận chúa hoàn toàn không để tâm.
Vương phi thật sự không để tâm bổn vương cưới nữ nhân khác sao? Thiếp một chút cũng không để tâm. Bổn vương đã biết. Tên đàn ông thối tha này cưới ai ta cũng mặc kệ. Thiếp một chút cũng không để tâm. Một chút cũng không để tâm. Tiểu thư, nếu cô không muốn xem thì quay về đi. Vương gia hôm nay nhanh đón chắc phi. Sao còn chưa thay y phục? Chỉ cần vương phi không muốn, bổn vương sẽ lập tức đưa vương phi rời đi. Vương gia, đây là muốn đẩy ta vào cảnh ngộ bất nhân bất nghĩa sao? Thanh Phong, đưa vương gia đi chuẩn bị. Tỷ tỷ, mời dùng trà. Quận chúa, người không sao chứ? Tỷ tỷ, sao lại đổ trà lên người An Ninh? Trà này không phải ta làm đổ. Chúng ta đều thấy cả mà. Rõ ràng là lúc người tiếp trà cố ý làm đổ trà. Quận chúa nhà ta hôm nay là ngày đầu tiên vào phủ, trong lòng người dù có bất mãn đến đâu cũng không nên làm vậy. Đây chẳng phải là đánh vào mặt vương gia sao? Hoan hoan, đừng cãi lời vương phi. Vương phi trong vương phủ, mọi việc đều đúng, chúng ta cứ nghe theo là được. Vương gia, xin đừng trách tỷ tỷ vương phi. An Ninh vì trang, chuyện gì cũng có thể chịu đựng được. Ta chưa từng thấy ai lại trắng đen lẫn lộn như muội. Muội nói ta cố ý hắt nước trà lên người muội sao? Quận chúa, người không sao chứ? Trà này muội cũng đừng dâng nữa. Nàng làm gì vậy? Vương gia, chàng đang xót xa cho nàng ta kia. Ta. Vậy thì vương gia cứ việc thương tiếc nàng ta đi. Vương gia cũng thật là, rõ ràng biết quận chúa là cố ý kiếm chuyện với tiểu thư, vậy mà còn banh vực nàng ta. Đừng nói nữa, ta không muốn nghe. Đêm tân hôn, chàng không đi cùng An Ninh quận chúa mà lại đến tìm ta làm gì? Làm gì? Đau không? Đa tạ vương gia quan tâm. Đừng động, nếu không ta không khách khí đâu. Đây là vật được ban từ trong cung, bôi lên sẽ không còn đau nữa. Ta còn tưởng chàng chỉ thấy An Ninh quận chúa ướt áo thôi chứ. Trong mắt ta khi nào có nàng ta? Vương phi, nàng đang ghen sao? Ai ghen chứ? Ta chỉ là thấy khó chịu cái vẻ giả tạo của An Ninh quận chúa thôi. Chàng vẫn đang banh vực nàng ta sao? Ta không banh vực nàng ta, chỉ là An Ninh được Thái hậu yêu thương nhất. Nếu nàng ta đi tìm Thái hậu mách lẻo thì Thái hậu nhất định sẽ trách phạt nàng. Sau này đừng đối đầu trực tiếp với nàng ta. Ta và An Ninh quận chúa sống với nhau như thế nào, đó là chuyện của ta. Giận rồi sao? Ta không phải muốn nàng nhún nhường trước nàng ta, ta chỉ là không muốn nàng bị tổn thương. Đã bôi thuốc xong rồi, vậy thì đi đi. Hôm nay ta chỉ muốn gặp nàng. Vương phi, đừng đuổi ta đi. Quận chúa, vương gia đến phòng vương phi rồi. Quận chúa đừng đợi nữa. Vương phi, tỷ đừng đắc ý. Nghĩ gì mà ngẩn người ra vậy? Ta đang nghĩ, nếu kết hợp mấy loại điểm tâm này với thuốc thì uống thuốc sẽ không còn khó khăn nữa. Vương gia, tỷ tỷ. An Ninh đêm qua suy nghĩ cả đêm. Chuyện dâng trà, đúng là An Ninh đã làm sai. Kính xin vương phi tha thứ cho An Ninh. Lại giờ cho quỷ quái gì nữa đây? Mời muội muội an tọa. Vừa rồi An Ninh nghe nói tỷ tỷ nói muốn nghiên cứu thực liệu pháp. Thật trùng hợp, ta có một quyển sách liên quan. Nếu tỷ tỷ không chê, muội muội xin tặng tỷ tỷ quyển sách này, coi như quà tạ lỗi. Vậy cũng tốt lắm. Đem quyển sách này tới cho vương phi. Quận chúa, người muốn lấy lòng vương phi sao? Vậy phải xem cô ta có chịu đựng nổi hay không. Vâng. Cái này cho vương gia, cái này cho Thái hậu, cái này cho An Ninh quận chúa. Tất cả đều là tiểu thư tự tay làm. Vẫn là đừng đưa cho An Ninh quận chúa. Nô tỳ thấy An Ninh quận chúa này trong lòng chất chứa mưu mô. Ngươi cũng đừng có tùy tiện phỏng đoán người khác. Quận chúa mấy ngày nay
Thật sự không làm phiền ta. Hơn nữa người ta còn tặng ta sách y thuật. Chúng ta cũng không thể lúc nào cũng nhỏ nhen như vậy, để người trong phủ chê cười. Quận chúa, đây là bánh ngọt Vương phi đưa tới. Vương phi, đây chính là cô tự mình chuốc lấy. Đây là bánh ta tự tay làm, có công dụng dưỡng dạ dày. Vương gia, chàng nếm thử xem. Vương gia, Vương phi. Không xong rồi, quận chúa ngã bệnh rồi. Muội muội sao rồi? Ta đau bụng quá. Vương phi, xem cho nàng ấy đi. Không thể để Vương phi chẩn đoán. Quận chúa nhà ta hôm nay chính là ăn bánh Vương phi đưa tới, mới bị bệnh. Mọi người đều ăn bánh Vương phi chúng ta làm, sao chỉ có quận chúa nhà ngươi mới có chuyện? Đừng có ngậm máu phun người. Quận chúa nhà ta hôm nay cái gì cũng chưa ăn, chỉ ăn bánh Vương phi đưa tới. Vậy chắc chắn là do bánh ngọt rồi. Nếu để Vương phi chẩn đoán, Vương phi nhất định sẽ che giấu sự thật. Vương gia, khẩn cầu ngài mời y sư khác tới. Vương gia, cứu ta. Vương gia, Vương phi. Y sư, thế nào rồi? Vương gia, chắc Vương phi đây là ăn phải khổ sâm nên mới bị đau bụng. Khổ sâm? Nhất định là Vương phi bỏ thuốc vào bánh. Vương gia, cho y sư kiểm tra bánh ngọt đi. Cũng tốt, để trả lại Vương phi sự trong sạch. Kiểm tra thì kiểm tra, dù sao ta cũng không hạ độc. Bẩm vương gia, trong bánh thật sự có khổ sâm. Cái gì? Vương phi, người còn gì để nói? Tại sao người lại làm như vậy? Chẳng lẽ tỷ tỷ vẫn còn ghi hận chuyện dâng trà lần trước sao? Tôi không có, nhất định là có kẻ hãm hại tôi. Khi Vương phi làm bánh ngọt, tôi vẫn luôn ở bên cạnh, tôi có thể làm chứng. Người vốn dĩ là nha hoàn của nàng ta, chắc chắn sẽ bênh vực nàng ta. Vương gia, khẩn cầu ngài làm chủ cho quận chúa nhà tôi. Ngươi còn gì để nói nữa không? Chàng không tin ta sao? Dù sao ta cũng không làm, cứ việc đi tra xét. Tên ngốc Mặc Vũ này vậy mà không tin ta, thật là ngốc. Tiểu thư, người đừng giận nữa. Tôi thấy vương gia vẫn hướng về người. Không được, chuyện này không thể cứ bỏ qua như vậy. Ta phải đi xem mấy cái bánh ngọt đó là chuyện gì. The film was translated and narrated by M Media. Chắc Vương phi không có gì đáng ngại, sắc thuốc uống đúng giờ là được. Đa tạ y sư. Vương gia tốt nhất cũng nên uống thêm một thang thuốc. Chắc Vương phi hẳn đã ăn không ít bánh ngọt, bụng sẽ khó tiêu hóa. Vì sao y sư lại nói vậy? Lượng khổ sâm trong bánh không nhiều, nếu ăn ít sẽ không cảm thấy đầy bụng. Bổn vương hiểu rồi. An ninh. Bổn vương hỏi nàng rốt cuộc đã ăn bao nhiêu bánh? Vương gia, thiếp chỉ ăn một miếng liền đau bụng không chịu nổi. Quận chúa chắc chắn chứ? Nói dối. Y sư đã nói phải ăn nhiều bánh ngọt mới đau bụng dữ dội. Nàng chỉ ăn một miếng, tại sao lại như vậy? Bổn vương rất thất vọng về nàng. Vương gia, đừng đi. Vương gia. Tiểu thư, quận chúa đã hãm hại người như vậy, vậy mà vương gia lại không minh oan cho người, còn làm ra chuyện như thế. Dù sao quận chúa và vương gia cũng là thanh mai trúc mã, làm sao lại không có chút tình cảm nào chứ? Minh Nguyệt, chúng ta đi thôi. Ta không muốn ở lại đây nữa. Vương phi đâu? Bẩm vương gia, vương phi vẫn chưa hồi phủ. Nghe lính canh ở cửa nói vương phi đã cùng Minh Nguyệt xuất phủ rồi. Tiêu rồi. Tiểu thư, lần trước người ra ngoài chưa được một ngày đã bị vương gia bắt về rồi. Lần trước là ngoài ý muốn, lần này chắc chắn sẽ không bị bắt được. Thật tốt quá, hôm nay lại mua được hàn tuyết thảo với giá rẻ, thật sự là quá hời. Hàn tuyết thảo, đại tỷ tỷ, tỷ mua hàn tuyết thảo này ở đâu vậy? Ngay tại tiệm đó. Cô nương mau đi đi, đi muộn là hết đó.
Minh Nguyệt, chúng ta mau đi xem. Tiểu thư, lần trước người chính là vì đi tìm dược liệu mới bị bắt về đó, sao người lại muốn đi xem náo nhiệt nữa vậy? Hàn Tuyết Thảo này là thần dược dưỡng nhan nổi tiếng, nếu bỏ lỡ thì thật đáng tiếc. Yên tâm, ta chỉ đi xem thôi mà. Lại đây, mau đến xem nào. Hàn Tuyết Thảo này, ta suýt mất nửa cái mạng mới lấy được. Đây chính là hàng thật giá thật, không lừa đâu. Qua thôn này chắc chắn không còn tiệm nào bán đâu. Ngươi đi dò hỏi xem bên ngoài có hiệu thuốc nào có thể có những thứ này không. Ta bán với giá này là đã gần như cho không rồi đó. Không đúng, cái này của ngươi căn bản không phải Hàn Tuyết Thảo. Tiểu cô nương, ngươi có biết hàng không vậy? Sao ngươi biết? Cái này của ta không phải Hàn Tuyết Thảo. Hàn Tuyết Thảo này rõ ràng là hàng giả. Ngươi nói giả là giả, ngươi chứng minh thế nào? Ta đương nhiên có thể chứng minh. Mượn trà của công tử dùng một chút. Xem, Hàn Tuyết Thảo thật gặp nước sẽ kết băng, còn cái này của ngươi căn bản không có phản ứng, rõ ràng là hàng giả. Dám phá đám ta, ngươi chán sống sao? Ngươi đây là chó cùng rứt dậu. Tư Đồ Hàn ra tay với một tiểu cô nương sao? Còn không mau cút cho ta. Đa tạ công tử ra tay tương trợ, đây là điều tôi nên làm. Cô nương không cần đa lễ. Tôi thấy cô nương đối với y dược rất am hiểu, tại hạ cũng yêu thích y dược. Không biết có thể cùng cô nương thảo luận một chút không? Vậy xin công tử chỉ giáo. Cô nương mời. Thông báo xuống dưới, tìm từng gian một, nhất định phải tìm được Vương phi. Vâng. Dám hỏi Vân cô nương, trước khi dùng trà để nghiệm chứng, cô nương làm thế nào mà biết được dược liệu trong hộp không phải là Hàn Tuyết Thảo thật? Hàn Tuyết Thảo thật, dưới ánh mặt trời, bên trong thân cây của nó có vân rõ ràng, nứt nẻ như băng. Thảo dược trong hộp kia tuy hình dáng tương tự, nhưng bên trong thân rễ hỗn loạn mờ nhạt không rõ ràng, do đó có thể thấy chắc chắn không phải Hàn Tuyết Thảo thật. Vân cô nương thật tinh mắt, tại hạ bội phục. Thuốc có thể cứu người, cũng có thể hại người. Tôi với tư cách là một y sư, có thể phân biệt được thảo dược thật giả là công lực cơ bản nhất của tôi. Tư Đồ công tử quá khen. Quyển sách thảo dược này là gia truyền của nhà tôi, hôm nay gặp gỡ chính là có duyên. Tôi nguyện tặng quyển sách này cho cô nương. Tư Đồ công tử, đây là gia truyền của ngài, quá quý giá, tôi không thể nhận. Y thư vốn nên hỗ trợ y sư chữa bệnh cứu người, nếu quyển sách này trong tay cô nương có thể phát huy tác dụng của nó, cũng không phụ. Người biên soạn dốc hết tâm huyết, Vân cô nương đừng từ chối, xin hãy nhận lấy. Vậy thì đa tạ Tư Đồ công tử. Tiểu thư, chúng ta nên đi rồi. Tư Đồ công tử, vốn định cùng ngài trò chuyện thêm, nhưng tôi có việc gấp, xin phép cáo từ trước. Vân cô nương cứ tự nhiên. Quyển y thư này thật hay, Tư Đồ công tử thật tốt bụng. Vương phi, tiêu rồi. Tư Đồ công tử, giúp ta một chút, ra đây cho bổn vương, ta đã thấy nàng rồi. Minh Vương, người khi nào lại giữa thanh thiên bạch nhật đuổi theo tiểu cô nương? Vân cô nương yên tâm, tại hạ sẽ không để hắn mang cô đi. Dược sư Tư Đồ Hàn, chuyện ngươi hạ độc bổn vương lần trước, bổn vương vẫn chưa tính sổ với ngươi. Ngươi đây là muốn lừa gạt vương phi của bổn vương sao? Vương phi, buông ra. Ta nào phải vương phi của ngươi? Vương phi của ngươi ở trong vương phủ của ngươi, nàng đang nói gì vậy? Vân cô nương đã nói rất rõ ràng rồi. Minh Vương xin mời về. Ngươi đây là muốn nhúng tay vào chuyện nhà của bổn vương sao? Nhúng tay thì sao? Tư Đồ Hàn, nếu ngươi còn dám dây dưa với vương phi, đừng trách ta tính sổ cả cũ lẫn mới, phá hủy dược vương cốc của ngươi. Chuyện càng lúc càng thú vị. Buông ta ra, đừng cản ta. Vương phi cứu ta. Cứu ta, vương phi. Hình như bệnh cũ tái phát rồi.
Để ta xem. Ngươi lại lừa ta. Ta không như vậy. Vương Phi có bằng lòng nghe ta giải thích không? Tại sao ta phải nghe ngươi giải thích? Ngươi chắc chắn lại muốn lừa gạt ta. Chuyện của An Ninh ta đã điều tra rõ ràng rồi. Chuyện này là do An Ninh tự làm, không liên quan đến Vương Phi. Lúc đó bổn vương không nên hoài nghi Vương Phi. Vương Phi, tha thứ cho bổn vương được không? Nếu trong lòng chàng không có An Ninh quận chúa, làm sao lại hoài nghi ta? Trong lòng bổn vương có ai? Chẳng lẽ Vương Phi không rõ sao? An Ninh chỉ là muội muội của ta thôi. Muội muội? Hôm đó ta rõ ràng thấy hai người ôm nhau. Thì ra Vương Phi vì chuyện này mà giận sao? Vương Phi hiểu lầm ta rồi. Là An Ninh tự nhào tới. Nàng ta nhào tới, ngươi sẽ không đẩy ra sao? Ta thấy ngươi rất hưởng thụ. Được rồi, bổn vương sai rồi. Bổn vương sau này nhất định không để bất kỳ nữ nhân nào chạm vào. Vương Phi, hãy tha thứ cho bổn vương đi. Vậy ta suy nghĩ đã. Vương gia thật sự đã tìm được Vương Phi rồi. Phải. Hiện giờ vương gia đang ở trong phòng Vương Phi. Vương Phi, đừng tưởng ta sẽ để ngươi yên. Tham kiến Vương Phi. Miễn lễ, có chuyện gì sao? Quận chúa nhà ta làm vài món đồ nhỏ, muốn tặng cho Vương Phi. Bảo ta gọi Minh Nguyệt tỷ tỷ cùng đi lấy. Vậy Minh Nguyệt, ngươi hãy đi cùng nàng ta một chuyến. Vâng, Vương Phi. Quận chúa, sao cô lại ở đây? Ta bảo họ đi lấy rồi. Chúng ta ở đây chờ là được. Ta sai rồi. Thanh Phong, chuyện gì vậy? Vừa rồi quận chúa nói cô ấy là một món đồ chơi nhỏ gì đó, rồi bảo nha hoàn của ta đi lấy. Sau đó cô ấy lại tới đây. Cô ấy nắm tay ta nói cô ấy sai rồi. Tiếp đó cô ấy tự ngã xuống đất. Ý nàng là cô ta tự ngã xuống. Chẳng lẽ ngươi nghĩ là ta đẩy? Ta không có ý đó. Quận chúa, không sao chứ? Vương gia, ta không sao. Là ta tự mình không cẩn thận ngã, không liên quan đến Vương Phi. Quận chúa, cô sao vậy? Hoan Hoan, ta không sao. Đồ cho Vương Phi đâu? Người còn nghĩ đến đồ cho Vương Phi sao? Nàng ta đã đẩy người ngã rồi. Sao nói vậy, Hoan Hoan? Vương Phi sao lại đẩy cô ấy chứ? Đừng nói vậy, Hoan Hoan. Chuyện này là ta tự mình không cẩn thận, không liên quan đến Vương Phi. Vương gia, Vương gia, ngươi phải làm chủ cho quận chúa nhà ta. Chắc chắn là Vương Phi. Là Vương Phi ghi hận quận chúa nhà ta mới đẩy cô ấy ngã. Sao ngươi có thể vu oan cho người khác như vậy? Rõ ràng Vương Phi không phải người như vậy. Vương Phi là người thế nào tôi không quan tâm. Dù sao quận chúa nhà tôi cũng bị xô ngã rồi. Một nha hoàn như vậy thành ra thể thống gì? Vâng, không phải tôi đẩy. Tôi biết. Nhưng sao các ngươi lại ở đây? Tôi cùng Minh Nguyệt đang thưởng hoa ở đây. Sau đó quận chúa có một món đồ chơi nhỏ muốn đưa cho tôi. Tôi bèn bảo Minh Nguyệt đi lấy. Tiếp đó nàng tự mình lại gần, tự ngã xuống đất, thành ra cái dạng mà người thấy đó. Đưa món đồ chơi nhỏ cho tôi. Nàng về trước đi. Chuyện của quận chúa ta sẽ xử lý. Nàng cứ yên tâm, ta tin tưởng nàng. Được vương gia. Vậy tôi đi trước. Thanh Phong, mấy ngày nay theo sát quận chúa, đừng để nàng ta đến làm phiền Vương Phi nữa. Vâng, chuyện này còn rõ ràng hơn. Quận chúa chắc chắn là cố ý hãm hại tiểu thư, cố tình ngã xuống. Cũng không biết vương gia có tin bọn họ không. Tin hay không là chuyện của chàng. Chúng ta trong lòng không hổ thẹn là được. Còn an ninh quận chúa, sau này tôi sẽ chú ý. Sớm muộn gì cũng lộ đuôi cáo. Tức quá, rõ ràng người bị ngã là ta. Tại sao vương gia vẫn banh vực Vương Phi? Vương gia chắc chắn là bị Vương Phi che mắt rồi. Quận chúa yên tâm, vương gia sớm muộn gì cũng sẽ tỉnh ngộ. Không được, ta còn phải nghĩ thêm cách khác. Tiểu thư, người đang làm gì vậy? Dạo này da khô, tôi làm chút cao bôi mặt để dưỡng ẩm. Tham kiến Vương Phi. Muội muội lần trước vô tình ăn phải thứ không sạch sẽ, không ngờ vô tình lại liên lụy tỷ tỷ. Muội muội lần này đến là đặc biệt đến tạ lỗi. Mong tỷ tỷ Vương Phi thứ lỗi cho muội muội. Cây châm vàng này là quà tạ lỗi, mong tỷ tỷ nhận cho. Đều là hiểu lầm thôi, đừng để trong lòng. Quận chúa mời ngồi. Tỷ tỷ ngay cả cao bôi mặt cũng có thể làm, thật tài giỏi. Với y thuật của tỷ tỷ, loại cao này e rằng cả Thánh Long Đế quốc là tốt nhất rồi. Nếu quận chúa thích, cứ lấy đi. Vậy an ninh xin đa tạ tỷ tỷ. Tuy nhiên quận chúa phải nhớ kỹ, loại cao này không thể bôi nhiều. Nếu bôi nhiều sẽ bị nổi mẩn đỏ.
film was translated Tiểu and thư, narrated by sao người còn tặng quận chúa đồ nữa? Lần trước chính là tiểu thư mượn đồ, rồi lại vu oan cô. Ta cố ý đấy. Cứ chờ mà xem. Quận chúa, những hộp cao này tính sao? Vương phi, lần này ta xem ngươi trốn thế nào. Ngày kia thái hậu đến Ngọc phủ. Hôm đó phụ hoàng vừa hay khuyên ta vào cung thuật chức. 2 ngày nay nàng đừng xung đột với an ninh, kẻo nàng ấy khóc lóc trước mặt thái hậu. Lúc đó ta không có ở đây, sẽ không ai bảo vệ nàng được. Chỉ cần nàng ta không gây chuyện với ta mới lười để ý đến nàng ta. Bái kiến vương gia, vương phi. An ninh, sao nàng lại đeo mạng che mặt? Quận chúa từ sau khi dùng cao dưỡng da vương phi đưa, trên mặt liền nổi bẩn đỏ. Hoan Hoan, không được nói bậy. Đừng trách lầm tỷ tỷ. Hoan Hoan nào có nói bậy. Quận chúa đừng banh vực vương phi nữa. Lúc ta đưa cao cho quận chúa, có nói không được bôi nhiều. Quận chúa e là đã quên rồi. Tỷ tỷ đã dặn dò rồi mà. An ninh sao lại không nhớ? Ta thấy là vương phi cố ý không nói, chính là muốn xem quận chúa nhà ta xấu xí. Các người đang nói nhăng nói cuội gì thế? Tiểu thư nhà chúng tôi rõ ràng đã dặn dò quận chúa rồi. Nếu không phải vương phi quên dặn, mặt quận chúa nhà tôi sao lại thành ra thế này? Chẳng lẽ lại đem mặt mình ra đùa giỡn sao? Vương gia, tỷ tỷ có lẽ chỉ là nhất thời sơ suất nên quên mất thôi. An ninh không trách tỷ tỷ. Chỉ là thái hậu ngày kia đến phủ, an ninh thế này thì làm sao nganh giá? Ta có cách có thể khiến nàng lập tức hồi phục. Tỷ tỷ muốn làm gì? Không phải đã khỏi rồi sao? Chuyện này là thế nào? Quận chúa, ta khuyên người sau này đừng có chọc vào ta nữa, nếu không sẽ không chỉ đơn giản là nước lã đâu. An ninh, ta đã nhắc nhở ngươi phải tự biết thân biết phận, nhưng ngươi vẫn cố chấp. Mấy ngày sau, nếu ngươi còn giở trò mèo thì đừng trách bổn vương không nể mặt ngươi. Quận chúa, cút, tất cả cút hết cho ta. Nô tỳ đáng tội, thần đụng trúng Trác vương phi, xin Trác vương phi thứ tội. Cút xuống. Đứng lại. Ngươi cầm y phục gì trong tay vậy? Thưa Trác vương phi, tôi đang cầm y phục thái hậu chuẩn bị cho vương phi. Thật là trời giúp ta rồi. Tiểu thư, bộ y phục của người thật đẹp. Đây là để yết kiến thái hậu, mà đặc biệt may nên đương nhiên là đẹp. Quả nhiên, chính phi chính là khác biệt. Hôm qua khi tôi đi lấy y phục, cũng thấy quận chúa. Y phục của nàng ta so với tiểu thư căn bản không thể sánh bằng. Xem quận chúa này làm sao mà diêm dúa được. Hôm nay tôi đã hứa với vương gia sẽ không chọc giận quận chúa gây chuyện nữa. Những lời này đừng nên nói nữa. Sự việc làm đến đâu rồi? Quận chúa, cứ chờ xem đi. Muội muội bái kiến tỷ tỷ. Quả nhiên là người đẹp nhờ lụa, ngựa tốt nhờ yên. Vương phi hôm nay thật rực rỡ. Tỷ tỷ là chính phi, lại được vương gia sủng ái. Y phục xa hoa một chút cũng là lẽ thường. Chỉ là thái hậu xưa nay vẫn thích sự giản dị. Nhìn thấy bộ y phục này của tỷ tỷ, e là sẽ không vui. Tiểu thư nhà chúng tôi hôm nay không chấp nhận với các ngươi. Các ngươi đừng được voi đòi tiên. Y phục của ta vốn là quy chế của chính phi, thái hậu sao lại không biết chứ? Quận chúa, người đừng nên phỏng đoán ý của thái hậu. Nhi thần cung nghênh thái hậu. Vương phi, người thật to gan, dám mặc y phục của hoàng hậu. Vương gia, chẳng phải hôm nay người vào cung báo cáo với hoàng thượng sao? Sao lại về sớm thế? Hôm nay thái hậu đến phủ, ta tuyệt đối sẽ không bỏ qua cơ hội này. Vương phi nhất định sẽ bị làm khó, nên ta đã xin phép phụ hoàng cáo lui. Đi mau. Nhi thần thật sự không biết đây là y phục của hoàng hậu, vô ý mặc nhầm y phục này, kính xin thái hậu thứ tội. Mặc nhầm? Y phục của vương phủ và trong cung đều giống nhau, đều do chức cẩm ty cung cấp. Hơn nữa, quy chế đẳng cấp y phục nghiêm ngặt như vậy, sao có thể đem y phục của hoàng hậu đưa đến vương phủ? Nói, y phục này rốt cuộc từ đâu mà có? Kính xin thái hậu minh xét. Y phục này quả thật là do chức cẩm ty đưa đến. Nhi thần cũng không biết đây là y phục của hoàng hậu, còn không nói thật. Ngươi đang lừa gạt ai ra sao? Nói xem, bộ y phục này rốt cuộc từ đâu mà có? Bộ y phục này quả thật là do chức cẩm ty đưa tới, còn không nói thật. Ngươi đang lừa gạt ai ra sao? Thái hậu bớt giận, hoàng phi được vương gia sủng ái, có chút cậy sủng mà kêu cũng là điều dễ hiểu. Thái hậu niệm vương phi là lần đầu phạm lỗi, vậy thì tha cho vương phi lần này đi. Quận chúa, vương phi lần này là mặc y phục của hoàng hậu,
Nói không chừng lần sau chính là mạo phạm Thái hậu. Người không thể luôn luôn nói đỡ cho Vương phi được. Quả thực là không xem thể diện hoàng gia ra gì. Thật là không ra thể thống gì. Người đâu? Lột y phục của Vương phi xuống cho ai ra. Vâng. Đừng. Thái hậu. Bị lột đồ trước mặt mọi người là nỗi nhục lớn. Dừng tay. Còn không lui xuống. Đi lấy cho Vương phi một cái chăn. Mặc Nhi, con đang làm gì vậy? Thái hậu, y phục của Vương phi là Nhi thần đưa cho. Con đưa cho. Đêm qua Nhi thần ở lại phòng Vương phi. Lúc hành phòng, vô ý làm rách y phục, định đưa đến trước cẩm ty sửa chữa. Phát hiện thời gian đã không kịp nữa. Vì vậy Nhi thần tự ý làm chủ, đưa di vật của mẫu hậu cho Vương phi. Lúc vào cung, Nhi thần phát hiện việc này không ổn, nên đã cáo bệnh với phụ hoàng. Đến đây để giải thích việc này với Thái hậu. Mong Thái hậu thứ tội cho Nhi thần suy xét không chu toàn. Còn đây đúng là hồ đồ. Tội của Nhi thần xin Thái hậu trách phạt. Thôi được rồi, đã là di vật của mẫu hậu con muốn xử lý thế nào? Ai ra cũng không có quyền can thiệp. Nhưng nếu sau này con vẫn lỗ mãng như vậy, ai ra tuyệt đối không tha thứ. Tạ ơn Thái hậu. Mong Thái hậu cho phép Nhi thần đưa Vương phi xuống thay y phục. Đi đi. Vương phi, là ta đến muộn. Thái hậu, người hãy giúp Nhi thần. An Ninh, con sao vậy? Mau đứng dậy. Thái hậu, người vừa mới thấy đó. Trong mắt Vương gia đều là Vương phi. An Ninh gả vào Vương phủ đã lâu như vậy, Vương gia chưa từng liếc mắt nhìn An Ninh. Vương phi càng lạnh nhạt hơn. Vài hôm trước cũng không biết Vương phi nói gì với Vương gia. Vương gia lại muốn đuổi An Ninh ra khỏi phủ. Xin Thái hậu giúp đỡ An Ninh. Nếu không An Ninh sẽ bị Vương gia ruồng bỏ. Vương gia thật sự nói vậy sao? Như quận chúa đã nói, xin Thái hậu giúp đỡ An Ninh. Thái hậu, người phải làm chủ cho quận chúa. Mặc Nhi lại mê muội, một nữ tử đến vậy, sau này làm sao làm được một quốc quân? Ta thấy phải để Mặc Nhi tỉnh táo lại. Thái hậu, Mặc Nhi, ai ra có việc muốn thương lượng với con. Thái hậu xin cứ nói. Ai ra gần đây chứng đau đầu lại tái phát. Thái y trong cung lại không hiệu nghiệp. Ai ra muốn Vương phi tiến cung để xem bệnh cho ai ra. Con có bằng lòng không? Vương phi xem bệnh cho Thái hậu là tận hiếu, Nhi thần sao lại ngăn cản? Tốt, vậy mau chóng sai người chuẩn bị y phục cho Vương phi. Ai ra hôm nay sẽ đưa Vương phi tiến cung. Dám hỏi Thái hậu, định để Vương phi tiến cung bao lâu? Ai ra định để Vương phi tiến cung 1 tháng. Sao con lại không bằng lòng? Thái hậu, Vương phi xem bệnh cho Thái hậu, Nhi thần tuyệt đối không ngăn cản. Nhưng Thái hậu, vì sao lại để Vương phi ở lại cung lâu như vậy? Chứng đau đầu của ai ra là bệnh lâu năm, cần Vương phi điều trị cẩn thận. Vương phi ở trong cung cũng có thể tránh được sự vất vả đi lại. Mặc Nhi không cần nói nhiều nữa. Không được đâu, nếu Vương phi lâu ngày không ở phủ, e rằng việc trong phủ không ai quản lý. Mong Thái hậu suy xét lại, chọn một kế sách vẹn toàn khác. Mặc Nhi chẳng lẽ quên? Chắc Vương phi sao? An Ninh quận chúa sao lại không có khả năng quản lý hậu viện? Thưa Thái hậu, An Ninh lớn lên ở hầu phủ, từ nhỏ đã học cách quản lý việc hậu viện. Xin Thái hậu và Vương gia yên tâm, trong khoảng thời gian Vương phi vắng mặt, An Ninh sẽ thay Vương phi quản lý tốt việc phủ. Nhưng thôi, không cần nói nữa. Ai ra chỉ mượn Vương phi 1 tháng, cũng không phải là không cho nàng ấy quay về. Sao, con là rời khỏi Vương phi thì sống không nổi sao? Thái hậu bớt giận, Vương gia không phải có ý đó. Nhi thần nguyện theo Thái hậu vào cung chăm sóc Thái hậu. Vậy thì tốt, khoảng thời gian này hãy để An Ninh chăm sóc con cho tốt. Nhi thần nhất định sẽ chăm sóc Vương gia thật tốt. Xin Thái hậu yên tâm. Vâng, lần này tiến cung, nếu Thái hậu có ý làm khó nàng, nhất định phải nghĩ cách báo cho ta biết, hiểu chưa? Vương gia lo xa rồi, ta tiến cung trị chứng đau đầu cho Thái hậu. Thái hậu sao lại làm khó ta? Nàng yên tâm, ta nhất định sẽ nghĩ cách sớm đón nàng ra ngoài. Vương phi, ngươi có biết tội không? Nhi thần không biết mình sai ở đâu, kính xin Thái hậu chỉ rõ. Ngươi mê hoặc Vương gia, khiến Vương gia chìm đắm trong chuyện tình cảm nam nữ, không đoái hoài gì đến An Ninh. Cứ tiếp tục như vậy, Vương gia làm sao có thể kế thừa hoàng vị? Ngươi muốn làm loạn triều cương sao? Vương gia có tư chất hiền minh, hội tụ hào quang chính khí. Nhi thần sao có thể lay động tâm trí Vương gia? Nhi thần thân là y sư, công việc chính là cứu chữa bách tính Thánh Long đế quốc, mong triều ta quốc thái dân an. Tuyệt đối không thể mê hoặc Vương gia, khiến Vương gia đắm chìm trong tiểu sắc.
Xin Thái hậu minh xét. Cho dù ngươi không có ý này, nhưng vương gia đối với ngươi cũng quá si mê, không đoái hoài gì đến an ninh. Thân là vương phi, vì sao không khuyên can vương gia? Nhi thần biết tội. Một tháng này, ngươi hãy ở từ đường chép nữ giới. Suy nghĩ cho kỹ, rốt cuộc phải làm vương phi như thế nào. Mỗi ngày chép 10 lần, đưa cho ta kiểm tra. Nhi thần tuân chỉ. Vương gia, an ninh thấy người ở đây, phê duyệt tấu chương cả ngày. Đặc biệt pha chén trà vũ lộ này. Loại trà này có công hiệu dưỡng thần nhất. Mời người dùng thử. Để xuống đi. Vương gia, người ngồi đây cả ngày rồi, cả người chắc mỏi lắm. An ninh xoa bóp vai cho người nhé. Không cần quận chúa nhọc lòng. Vương gia, hãy ở lại với an ninh đi. Ta thật sự có quân vụ trong người. Quận chúa nếu buồn chán thì tự tìm chút thú vui đi. Đêm đã khuya rồi, vương gia nào phải là đi quân doanh tuần tra quân vụ. Ta thấy vương gia là muốn tránh mặt an ninh. Tùy ngươi nghĩ thế nào. Vương gia, vương phi đã rời phủ khá lâu rồi. Vương gia cũng không chịu đến phòng an ninh. Thái hậu trước khi rời phủ từng dặn dò an ninh phải chăm sóc vương gia thật tốt. Nhưng vương gia như vậy, an ninh biết ăn nói thế nào với thái hậu đây? Chuyện thái hậu ta sẽ tự mình giải thích, không cần quận chúa nhọc lòng. Đêm đã khuya, mời quận chúa nghỉ ngơi sớm. Theo dõi vương gia cho ta. Ta muốn xem vương gia đi đâu. Vâng. Vương gia, vương phi ở trong cung có khỏe không? Theo báo cáo từ trong cung, nói thái hậu không cho vương phi khám bệnh, mà là mỗi ngày bắt vương phi chép nữ giới. Bổn vương đã sớm liệu trước, thái hậu sẽ làm khó vương phi. Vậy vương gia định làm thế nào? Bổn vương ngày mai sẽ vào cung, xem có cách nào gặp được vương phi không. Vương gia đi đâu vậy? Thưa quận chúa, vương gia đến phòng vương phi rồi. Vương gia thật sự đến chỗ vương phi rồi sao? Hoan hoan tận mắt chứng kiến. Tôi còn nghe vương gia nói ngày mai sẽ vào cung gặp vương phi đấy. Tại sao? Quận chúa thứ tội. Vương gia lại nhớ vương phi đến vậy sao? Nếu vương gia đã si tình như thế thì đừng trách an ninh tâm đoạn độc ác. Đều tại Minh Nguyệt không biết chữ. Nếu không đã có thể giúp tiểu thư rồi. Ngươi đúng là đồ ngốc. Chữ viết của chúng ta khác nhau, người biết chữ cũng không giúp được ta đâu. Thái hậu cũng thật là đã bắt tiểu thư chép bao nhiêu ngày rồi. Tôi thấy thái hậu cố tình thiên vị quận chúa. Duyệt, đây là hoàng cung, cẩn thận tai vách mạch rừng. Không lẽ thật sự có người sao? Tiểu thư phải làm sao bây giờ? Vương gia, sao chàng lại đến đây? Thái hậu không phải cấm chàng đến gặp ta sao? Bổn vương lén đến, nô tỳ ra cửa canh chừng. Mấy hôm nay nàng chịu khổ rồi. Thái hậu không đánh ta, cũng không mắng ta, chỉ là bắt ta viết vài chữ thôi. Vương gia đừng lo lắng, bây giờ sẽ đi cầu xin thái hậu, miễn cho nàng khỏi bị phạt. Nàng hãy kiên nhẫn đợi thêm mấy hôm nữa, bổn vương mấy hôm nữa sẽ đón nàng về nhà. Vương gia thật sự đã vào từ đường rồi. Vào rồi. Vương phi, lần này ngươi ngỏm chắc rồi. Đây là tiền đặt cọc. Sau khi thành công, bản quận chúa sẽ cho người gấp đôi. Nhưng quận chúa cho tôi nhiều tiền như vậy thì có ích gì chứ? Tôi làm thế này là tội chém đầu. Cho bao nhiêu tiền cũng vô dụng. Bản quận chúa tự nhiên có cách cứu ngươi. Quận chúa nói suông thì không bằng chứng. Tôi làm sao có thể tin người được? Lấy chiếc vòng ngọc này làm tin. Vậy thì đa tạ. Có sự đảm bảo này rồi, chúng ta chính là châu chấu trên cùng một sợi dây. Vương gia thật chu đáo, biết tiểu thư chép bài mỏi tay nên đặc biệt tặng tiểu thư băng bảo vệ cổ tay. Xin vương phi cứu huynh đệ của tôi. Đi xem sao. Vương phi, huynh đệ của tôi đột nhiên bị đau tim. Người cũng biết chúng tôi là loại nô tài, chẳng biết gì về y thuật. Xin vương phi cứu huynh đệ của tôi. Huynh đệ của ngươi hiện đang ở đâu? Mau đưa ta đi. Huynh đệ của tôi hiện đang nằm trên giường, sinh tử không rõ. Tiểu thư không được. Người là vương phi,
Nếu đi đến phòng của hộ vệ, bị người khác nhìn thấy, e là khó mà nói cho rõ ràng. Đau tim là bệnh cấp tính, không thể trì hoãn. Mau dẫn đường. Nhi thần đến cầu xin Thái hậu miễn tội cho Vương phi. Hôm nay con đến là vì muốn cầu xin cho Vương phi sao? Con vậy mà vẫn còn bênh vực nàng ta như thế. Khám bệnh, châm cứu đều cần dùng tay phải. Người thật sự nhẫn tâm nhìn nàng. Vì chuyện này mà không thể hành y sao? Vương phi nếu vì vậy mà mất đi y thuật, quả thực đáng tiếc. Thái hậu, sao nàng lại ở đây? Nhi thần rất nhớ Thái hậu, nên muốn vào cung thăm người, chưa kịp báo trước với vương gia. Xin vương gia thứ lỗi cho an ninh. Quận chúa muốn tỏ lòng hiếu thảo, bổn vương nào dám ngăn cản. Thái hậu, người hãy nghe lời vương gia, miễn cho vương phi khỏi phải trách phạt đi. Vậy ra an ninh cũng cầu xin cho vương phi. Vậy ai ra sẽ miễn tội cho vương phi? Tạ ơn Thái hậu. Thái hậu, an ninh còn có một việc muốn cầu xin. Xin Thái hậu cho vương phi hồi phủ. Vì sao vậy? Người biết chuyện sẽ hiểu Thái hậu muốn dạy bảo vương phi, còn người không biết lại tưởng an ninh ghen tuông, dùng thủ đoạn để độc chiếm vương gia. Xin Thái hậu vì danh tiếng của an ninh, hãy để vương phi hồi phủ. An ninh thật độ lượng, ai ra sẽ nể mặt an ninh, để vương phi hồi phủ. Tạ ơn Thái hậu. Đến cấm thất. Bệnh nhân ở đâu? Ngươi muốn làm gì? Minh vương phi, ta cũng nhận được nhờ vả của người khác, đắc tội rồi. Vương phi, người đi trước đi, ở đây có ta. Lại đây, Minh vương phi. Ngươi đừng lại đây, ngươi mà tới đây nữa, ta sẽ gọi người đấy. Ngươi cứ việc gọi đi. Nô tỳ đáng tội, xúc phạm Thái hậu, kính xin Thái hậu tha tội. Ngươi hoảng cái gì? Tôi hốt hoảng như vậy. Ngươi nhìn thấy gì rồi sao? Vương phi, vương phi, nàng ấy vào phòng hộ vệ. Cái gì? Dừng tay. Các ngươi đang làm gì? Thái hậu tha mạng, thuộc hạ đáng tội. Thân là vương phi, vậy mà không giữ phụ đạo, trong cung lại làm ra loại chuyện phản loạn này. Nhi thần bị lừa gạt, mong Thái hậu minh xét. Ngươi thật to gan, dám làm nhục Minh vương phi. Vương phi nói bản thân trong cung tịch mịch khó chịu, bảo thuộc hạ tới đây bầu bạn với nàng. Rõ ràng là ngươi lừa ta tới xem bệnh, sao ngươi lại vu oan giá họa cho ta? Thuộc hạ câu nào cũng là sự thật. Thái hậu, vương phi gây rối loạn hậu cung, thưởng 1 trượng hồng. Kéo tên hộ vệ này xuống, xử tử. Thái hậu, đừng, nàng ta đã làm ra loại chuyện khó coi này, ngươi còn muốn bao che cho nàng ta. Trong chuyện này sao có thể nghe theo lời nói một phía của tên hộ vệ? Con xin Thái hậu cho Nhi thần thêm chút thời gian, Nhi thần nhất định sẽ điều tra rõ ràng. Sự thật chẳng phải đã rõ ràng rồi sao? Ngươi còn điều tra gì nữa? Ta thấy ngươi bị ma quỷ ám rồi. Người đâu? Kéo tiện nhân này xuống, xử tử. Đừng, nếu Thái hậu muốn lấy mạng nàng, vậy thì hãy lấy mạng ta trước. Ngươi, Thái hậu, Nhi thần đối với vương phi nhất vãng tình thâm, mong Thái hậu khai ân. Ngươi lại bức ép ai ra đến vậy? Thôi được, vương phi gây rối loạn cung vi, đức hạnh bại hoại. Kể từ hôm nay đuổi khỏi Minh vương phủ, 3 ngày nữa rời khỏi Vân Thành. Tạ Thái hậu thành toàn. Lần này bổn vương không bảo vệ được nàng rồi. Tiểu thư, hay là chúng ta nghỉ một lát đi. Nắng thế này, người sẽ bị say nắng đó. Thái hậu muốn ta trong vòng 3 ngày rời khỏi Vân Thành, ta nào dám dừng lại. Đều tại Minh Nguyệt lúc đó ngất xỉu, nếu không đã có thể làm chứng cho người rồi. Không trách cô. Tiểu thư, Vân cô nương. Tiểu thư, người tỉnh rồi. Tiểu thư, người vừa mới ngất xỉu, dọa nô tỳ một phen rồi. Cũng may Tư Đồ công tử kịp thời xuất hiện, cứu tiểu thư. Đa tạ Tư Đồ công tử. Không cần đa lễ, cô nương đây là đang vội đi đâu? Đến nỗi trúng gió mà cũng không nhận ra. Tiểu thư nhà chúng tôi bị người ta hãm hại, Thái hậu ra lệnh cho chúng tôi trong vòng 3 ngày phải rời khỏi Vân Thành.
cho nên tiểu thư mới như vậy. Không được nhiều lời, để Tư Đồ công tử chê cười rồi. Vân cô nương có chỗ nào để đi chưa? Vậy thì vừa hay, tại hạ mấy hôm nay chuẩn bị trở về Dược Vương Cốc. Cô nương nếu không chê, có thể cùng tôi quay về. Đa tạ. Vương phi thế nào rồi? Vương phi hôm nay ở ven đường ngất xỉu, bị Tư Đồ Hàn mang đi rồi. Vương phi sao lại ngất xỉu? Vương gia đừng vội, Vương phi chỉ là trúng gió, không có gì đáng ngại. Nhưng mà Thái hậu hạ lệnh muốn Vương phi 3 ngày nữa rời khỏi Vân Thành. Vương gia bước tiếp theo định làm thế nào? Chuyện này tuyệt đối là có người mua chuộc hộ vệ làm. Người mau đến Thiên Lao, đừng để tên thị vệ đó bị diệt khẩu. Vâng. Quận chúa định cứu tên thị vệ đó ra sao? Một con cờ hó cũng muốn ta đi cứu sao? Ngươi lập tức đến Thiên Lao lấy mạng hắn, lấy ngọc bội lại, kẻo đêm dài lắm mộng. Vâng. Ngươi là ai? Tại sao muốn lấy mạng ta? Chịu ngỏm đi. Phế vật, chuyện nhỏ thế này cũng làm không xong. Nô tỳ đáng tội, ngươi nhìn rõ rồi chứ? Là Thanh Phong cứu hắn. Nô tỳ nhìn rõ rồi, vương gia nhất định sẽ thẩm vấn hắn, theo dõi nhất cử nhất động của vương gia cho ta. Vâng. Quả nhiên như vương gia dự liệu, quả thật có người muốn lấy mạng hắn. Vương gia tha mạng. Muốn bổn vương cứu ngươi thì thành thật khai báo chuyện của vương phi. Tôi nói đều là An Ninh quận chúa bảo tôi làm như vậy. An Ninh. Vương gia nếu không tin, thuộc hạ có tín vật An Ninh quận chúa đưa cho. Quả nhiên là vòng của quận chúa. Quận chúa. Vương gia không được. Vì sao? Hôm nay đã là ngày thứ 2 rồi. Trước mắt, việc quan trọng nhất là đón vương phi về phủ. Trước tiên giam hắn vào mật thất. Vâng. Muốn bổn vương cứu ngươi, hãy thành thật khai báo chuyện của vương phi. Tất cả đều là do An Ninh quận chúa sai khiến. Quận chúa. Quận chúa, vương gia vừa mới xuất phủ rồi. Vương gia đi nơi nào rồi? Xem hướng đi, hình như là đến khách điếm vương phi đang ở. Tiêu rồi, vương gia muốn đón vương phi trở về. Vân cô nương, ngày mai ta lên đường rồi. Cô thực sự theo ta về Dược Vương Cốc sao? Ta đã không còn nơi nào để đi. Còn phải đa tạ Tư Đồ công tử đã kêu mang ta. Chuyến đi này e là sẽ không quay lại Vân Thành nữa. Vân cô nương có điều gì không nữa sao? Vân cô nương sao không nhìn người bên cạnh? Người bên cạnh. Tại hạ tự nhận không thua kém Minh Vương. Cô nương có thể suy xét tại hạ không? Tư Đồ công tử. Vân cô nương, Minh Vương tương lai sẽ kế thừa hoàng vị. Hắn không thể hứa với cô lời thề một đời một kiếp chỉ có một người. Tại hạ có thể. Ai nói bổn vương không thể? Cùng nàng một đời một kiếp chỉ có một người. Bổn vương cả đời này chỉ công nhận mình nàng. Quên như vậy đến gặp muội sẽ bị người ta nói ra nói vào đấy. Vương gia đến gặp vương phi của mình có gì không được, nhưng thiếp đã không còn là vương phi của chàng nữa rồi. Chuyện đó ta đã điều tra rõ ràng rồi. Là An Ninh quận chúa hãm hại nàng. Bổn vương nhất định sẽ trả lại công bằng cho nàng. Bây giờ hãy theo ta trở về. Ra đây đi. Tư Đồ công tử quả nhiên tài thính thật. Những lời Minh Vương vừa nói, quận chúa nghe rõ chứ? Nếu Minh Vương giao chứng cứ vào tay Thái hậu, ta nghĩ những ngày tháng sau này của quận chúa sẽ rất khó khăn đấy. Tư Đồ công tử, nữ nhân tâm ái bị kẻ khác cướp mất, cảm giác này không dễ chịu đâu. Ý của quận chúa là ngươi và ta bây giờ là đồng bệnh tương liên. Không biết dược chủ có thuốc nào chữa cho ta không? Ta có thuốc, quận chúa dám dùng không? Bản quận chúa sao lại không dám? Cây châm này tên là Âm Dương châm. Đầu châm thuộc dương, không độc. Thân châm thuộc âm, có kịch độc. Ngày mai là thất tịch, phu quân sẽ cài châm cho thê tử. Quận chủ hãy nghĩ cách để Minh Vương cài cây châm này cho vương phi. Vương phi sẽ lập tức bỏ mạng. Trước mặt Minh Vương, người muốn lấy mạng nàng ta sao? Chỉ cần không làm chảy xước da thịt, tự khắc có biện pháp cứu vương phi. Đến lúc đó ta và quận chúa sẽ cùng đạt được điều mình muốn. Vương gia, người cứ vậy mà đưa thiếp về sao? Thái hậu sẽ nổi giận. Hơn nữa thiếp còn ngày mai là thất tịch ban phúc, Thái hậu sẽ đích thân đến phủ. Đến lúc đó ta sẽ bẩm báo chuyện này với Thái hậu. Nàng không cần phải lo lắng quá. Hãy nhớ, nàng là vương phi duy nhất của bổn vương. Vương gia, thật ra thiếp muốn nói, thiếp nên đi tiễn Tư Đồ công tử. Thật là thất lễ quá.
không được phép đi tiễn hắn. Hoan Hoan, Dược Vương có phải đã từng nói chỉ cần bị châm cài làm rách da, người đó chắc chắn sẽ ngỏm. Quận chúa, đây là... Không biết Dược Vương có thuốc nào chữa cho ta không? Cây châm này tên là âm dương châm. Phần đầu châm thuộc dương, không có độc. Thân châm thuộc âm, có kịch độc. Vương phi nhất định phải ngỏm. Thái hậu, hôm nay là ngày thất tịch, ai ra đặc biệt đến đây để ban châm ban phúc. Mặc Nhi, cài châm cho An Ninh đi. Cài như vậy là cách cài của chính thất. An Ninh chỉ là một trắc phi, sao có thể cài châm này được? Đừng nhắc đến Vương phi trước mặt ai ra. Từ hôm nay trở đi, An Ninh chính là chính thất của con. Bổn vương gần đây lại gặp được một nữ tử ta ái mộ, còn xin Thái hậu xem xét lại, rồi hãy quyết định có nên lập An Ninh làm chính thất hay không. Nàng ta không phải đã bị ai ra đuổi ra khỏi Vân Thành rồi sao, còn lại dám tìm nàng ta về sao? Thái hậu, chuyện trong hoàng cung Nhi thần đã điều tra rõ, Vương phi bị hãm hại. Kính xin Thái hậu cho phép Nhi thần bẩm báo. Chứng cứ đều bày ra trước mắt rồi, còn gì mà phải điều tra nữa. Thái hậu tha mạng. Thái hậu tha mạng, chứng cứ rành ra đó rồi, còn điều tra gì nữa? Thái hậu tha mạng, Thái hậu tha mạng. Người tìm hắn ta đến làm gì? Hắn ta không phải đã bị ai ra xử tử rồi sao? Sao còn chưa bẩm báo chuyện này với Thái hậu? Thái hậu, tất cả đều là do An Ninh quận chúa xúi giục ta làm. Vương phi bị oan, xin Thái hậu minh xét. Cái gì? Vương gia là vì muốn giải oan cho Vương phi, cố ý tìm người vu oan giá họa cho thiếp sao? An Ninh, đây là của ngươi phải không? Thiếp chưa từng thấy. Chiếc vòng này là vật chứng do quận chúa đưa cho ta. Thật nực cười, vòng tay như thế này nhan nhản ra đó, chẳng lẽ chỉ dựa vào lời khai một phía của hắn ta mà có thể định tội thiếp sao? Thật là chưa từ bỏ ý định sao? Năm ngoái, vào dịp sinh thần của Thái hậu, từng cho nội vụ phủ lấy ra một lượng lớn kim ngân châu báu loại này để làm lễ cầu phúc. Ta đã xem qua danh sách này, sau đó phát hiện An Ninh quận chúa nhận được chính là chiếc vòng này. Quận chúa có thể giải thích một chút, tại sao chiếc vòng này lại xuất hiện trên người tên thị vệ này? Ta mang vật ấy lên cho ai ra? An Ninh, chuyện này là sao? Không phải ta, là Vương phi. Là Vương phi muốn quay về vương phủ, cố ý vu oan giá họa ta. Bằng chứng rõ ràng, ngươi còn muốn hãm hại Vương phi. Quận chúa, từ khi vào phủ, ta có từng làm khó dễ người lần nào? Tại sao người lại dùng thủ đoạn thâm độc như vậy để hãm hại ta? Vương phi, ngươi ở vương phủ hưởng hết sự sủng ái của vương gia, làm sao ngươi hiểu được nỗi đau khổ và cô độc? Nếu không phải tại ngươi, vương gia sao lại đối xử với ta như vậy? Ngỏm đi. An Ninh, ngươi điên rồi, dám trước mặt Thái hậu công nhiên hành thích. Ta không điên. Như vậy cũng tốt, thứ ta không có được thì ngươi cũng đừng hòng. Ngươi muốn làm gì? Vương gia chàng sao vậy? Có độc. Tại sao? Mau gọi ngự y. Vương gia, đừng sợ, ta ở đây, ta nhất định sẽ không để chàng xảy ra chuyện gì. Chàng thấy sao rồi? Tốt hơn nhiều rồi. Nàng đã cứu ta, vậy chàng nghỉ ngơi cho khỏe. Ta làm món ngon rồi, mang cho chàng nếm thử. Được. Tiểu thư, vừa rồi thừa tướng phủ có thư, bảo người mau chóng quay về. Được, ta biết rồi.